vào đi. Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn tháo con xe Matic Spark Chevrolet đời 2013. Thiết bị gồm có một cái móc này, một cái cậy nở này, một cái tô vít nữa này. Các bạn nếu không có cái thiết bị như thế này thì cần một cái này cũng được, nhưng mà nó sẽ tháo nó sẽ khó khăn hơn. Đầu tiên là nếu không có cái móc này nó sẽ dễ gây xước, bởi vì khi các bạn chọc vào đây nó hay gây xước cái viền này. Tôi sẽ tháo cho các bạn không bao giờ gây xước. Đầu tiên các bạn kẽ nó ra, nó móc vào đây và kéo mạnh lên. Em thì cậy cho anh không bao giờ để vết, nó cậy để vết. Ồ, khá chắc. Bạn dần lên nhé. Thế này các bạn mạnh tay đừng run, có cái run thì không làm được. Đó, nãy của nó là nãy toàn bằng sắt, nó rất là cứng. Đó, nhìn đến đây rồi các bạn tập mạnh ra, được mạnh ra. Đó, ok, thế là đã xong cái phần tháo mặt dương. Các bạn dùng móc như thế này, móc đây nó sẽ để vết ra như thế này, như những thợ cũ đã làm, để vết nó xấu. Còn những con đắt tiền làm như thế là không ổn. Giờ các bạn tháo 4 cái ốc này ra là tháo được đầu ra. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.